nhiên để chờ đón chủ đề Tâm Duy. Và một tràng vỗ tay lớn qua dặm không nhẹ dặn cho người đâu Thanh Trúc với sẽ được tình yêu sẽ điều ngọt ngào sẽ được hạnh phúc về đến trong ngày vui đang còn đây. Một giai điệu ngọt ngào, một bước chân tình yêu hạnh phúc trong ngày lễ ngày hôm nay dành cho cô dâu Thanh Trúc chủ đề Tâm Duy. Chắc chắn giây phút này chắc ai cũng muốn dành những điều tốt đẹp nhất hạnh phúc gửi đến cho hai bạn trẻ của chúng ta như được trong năm hạnh phúc, bắt đi cây lão, họ tổ yêu thương, thủy chung gắn bó suốt đời nghĩa phù thê. Và một tràng vỗ tay thật lớn và thật nồng nhiệt dành cho đôi Tân Lan và Tân Sơn.